Có một câu hỏi đang khiến không ít chuyên gia năng lượng phải mất ngủ. Điều gì sẽ xảy ra nếu cuộc đàm phán giữa Mỹ và Iran lần này thất bại? Nghe có vẻ xa xôi. Một câu chuyện ở tận Trung Đông. Một cuộc đấu khẩu giữa Washington và Tehran. Nhưng quý vị đừng vội nghĩ rằng nó không liên quan tới Việt Nam. Bởi vì chỉ cần một mắt xích đứt ra, cả hệ thống kinh tế toàn cầu có thể rung chuyển. Và Việt Nam sẽ không đứng ngoài cơn địa chấn đó. Điều đáng nói hơn, thế giới hôm nay đang đứng trước một ngã ba cực kỳ nguy hiểm. Một bên là thỏa thuận, một bên là khủng hoảng. Và ở giữa là một khoảng tối chưa ai nhìn thấy đáy. Khoảng tối đó mang tên Iran. Và sâu hơn nữa là lực lượng quyền lực nhất phía sau Iran, lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo. Một tổ chức mà nhiều chuyên gia phương Tây mô tả như sự kết hợp giữa quân đội, tình báo và đế chế kinh tế. Nhưng đó chưa phải điều đáng sợ nhất. Điều đáng sợ nằm ở chỗ, trong nhiều năm qua, Iran đã chứng minh một điều. Họ sẵn sàng chịu đau, sẵn sàng chịu cấm vận, sẵn sàng bị cô lập, miễn là đối thủ phải trả giá còn lớn hơn. Đó là triết lý mặc cả rất lạnh lùng. Không phải thắng bằng sức mạnh tuyệt đối, mà thắng bằng khả năng chịu tổn thất lâu hơn đối phương. Và chính triết lý đó đang phủ bóng lên toàn bộ cuộc đàm phán với Mỹ. Nhiều người vẫn nghĩ đàm phán quốc tế là nơi các bên ngồi lại tìm tiếng nói chung. Nghe rất đẹp, rất văn minh. Nhưng trong địa chính trị, mọi thứ thường giống một cuộc mặc cả ngoài chợ hơn. Ai chịu lỗ ít hơn, người đó thắng. Ai nháy mắt trước, người đó thua. Vấn đề là lần này, cái giá của việc thất bại quá lớn. Bởi vì phía sau bàn đàm phán không chỉ là Iran, không chỉ là Mỹ, mà là một trong những huyết mạch quan trọng nhất của nền kinh tế thế giới. Eo biển Hormuz, một dải nước hẹp đến mức nhiều người có thể nhìn thấy bờ bên kia. Nhưng chính nơi này lại vận chuyển khoảng 1/10 đáng kể lượng dầu giao dịch bằng đường biển trên toàn cầu. Nói đơn giản, nếu Hormuz nghẹt thở, thế giới cũng nghẹt thở theo, một khe nước nhỏ, nhưng đang nắm cổ họng của nền kinh tế toàn cầu. Và đây là nơi câu chuyện bắt đầu trở nên nguy hiểm. Bởi vì hiện nay, có 3 kịch bản đang được giới phân tích đặc biệt theo dõi. 3 con đường, 3 tương lai khác nhau. 3 kết cục có thể quyết định giá xăng, giá điện, giá thực phẩm và thậm chí cả tốc độ tăng trưởng của Việt Nam trong những năm tới. Kịch bản thứ nhất, kịch bản được nhiều người kỳ vọng nhất. Thỏa thuận được ký nghe đơn giản, nhưng phía sau nó là hàng nghìn giờ thương lượng, hàng trăm cuộc đấu trí và vô số nhượng bộ mà không bên nào muốn công khai. Theo nhiều nhận định trên thị trường quốc tế, đây vẫn là khả năng có xác suất cao nhất, bởi vì cái giá của chiến tranh hiện nay quá đắt. Mỹ hiểu điều đó, Iran cũng hiểu điều đó. Không ai muốn giật đứt chốt lựu đạn cuối cùng, đặc biệt trong bối cảnh kinh tế toàn cầu vẫn còn mong manh sau nhiều cú sốc liên tiếp. Nếu thỏa thuận đạt được, điều đầu tiên xảy ra sẽ không phải là những tuyên báo ngoại giao Hoa Mỹ, mà là phản ứng của thị trường dầu mỏ. Các tàu chở dầu sẽ thở phào, các hãng vận tải sẽ thở phào, các doanh nghiệp sản xuất sẽ thở phào. Và rồi, hiệu ứng domino bắt đầu lan rộng. Giá dầu giảm, chi phí logistics giảm, lạm phát hạ nhiệt, chuỗi cung ứng phục hồi. Những container hàng hóa lại chạy đều như máu lưu thông trong cơ thể. Đối với Việt Nam, đây là tin cực tốt. Một nền kinh tế phụ thuộc lớn vào thương mại quốc tế luôn hưởng lợi khi thế giới ổn định. Các nhà máy dễ lập kế hoạch hơn, doanh nghiệp xuất khẩu dễ tính toán hơn, nhà đầu tư bớt lo lắng hơn, và GDP có cơ hội tăng tốc. Đó là lý do nhiều người gọi đây là kịch bản ổn định. Nhưng khoan đã, có một chi tiết rất đáng suy nghĩ. Nếu mọi thứ đều hợp lý như vậy, tại sao đến giờ thỏa thuận vẫn chưa được chốt? Tại sao cả hai bên vẫn liên tục tạo áp lực lên nhau? Tại sao những lời đe dọa vẫn xuất hiện? Tại sao không ai chịu bước lùi cuối cùng? Câu trả lời nằm ở một nguyên tắc rất cổ xưa của quyền lực. Không ai muốn bước vào phòng đàm phán với hình ảnh của kẻ yếu. Và đó là lúc vấn đề trở nên phức tạp. Bởi vì mỗi lần một bên muốn chứng minh mình cứng rắn hơn, nguy cơ tính toán sai lại tăng lên. Một phát ngôn, một sự cố, một cuộc tấn công ngoài ý muốn, đôi khi chỉ cần một tia lửa là đủ biến bàn đàm phán thành chiến trường. Và nếu điều đó xảy ra, kịch bản thứ hai sẽ xuất hiện. Kịch bản mà nhiều nền kinh tế châu Á không muốn nghe tới. Kịch bản có thể khiến giá dầu tăng vọt. Kịch bản có thể biến Hormuz thành điểm nóng nguy hiểm nhất hành tinh. Kịch bản mà Việt Nam sẽ phải đối mặt với những áp lực hoàn toàn mới. Nhưng điều đáng sợ hơn nữa là ngay cả khi không có chiến tranh, thế giới vẫn có thể rơi vào một trạng thái còn khó đoán hơn. Một trạng thái lơ lửng. Một cuộc chiến không tiếng súng. Một ván cờ tâm lý kéo dài hàng tháng, thậm chí hàng năm. Và đó mới là điều khiến các nhà đầu tư toàn cầu lo ngại nhất. Bây giờ, hãy tưởng tượng cuộc đàm phán đổ vỡ. Không còn những cái bắt tay, không còn những tuyên bố hòa dịu, không còn những tín hiệu nhượng bộ, chỉ còn sự nghi kỵ, sự đối đầu và những đòn gây sức ép ngày càng mạnh. Đây chính là kịch bản thứ hai,
kịch bản mà nhiều chuyên gia xem là ít khả năng hơn, nhưng hậu quả lại lớn hơn gấp nhiều lần. Điều đầu tiên cần hiểu là Iran không cần đánh thắng Mỹ. Họ cũng không cần đối đầu trực diện với toàn bộ phương Tây. Thứ Tehran cần là khiến cái giá phải trả trở nên quá đắt. Đó là logic của một quốc gia đã sống nhiều thập kỷ dưới các vòng trừng phạt. Nếu không thể thắng bằng sức mạnh tuyệt đối, hãy khiến đối thủ không muốn tiếp tục cuộc chơi. Nghe rất giống một tay cờ bạc lão luyện. Không phải người nhiều tiền nhất, mà là người chịu được áp lực lâu nhất. Và trong tay Iran có một quân bài khiến cả thế giới phải dè chừng. Hormuz. Lại là Hormuz. Cái khe nước nhỏ bé ấy giống như cổ trai của nền kinh tế toàn cầu. Mỗi ngày, những đoàn tàu dầu khổng lồ nối đuôi nhau đi qua, mang theo nhiên liệu cho nhà máy, cho xe tải, cho máy bay, cho toàn bộ guồng máy kinh tế hiện đại. Nếu dòng chảy ấy bị gián đoạn trong thời gian dài, hệ quả sẽ không nằm ở Trung Đông. Nó sẽ lan ra toàn cầu, như một cơn sóng thần kinh tế. Và khi đó, giá dầu trên 120 đô la Mỹ một thùng không còn là chuyện viễn tưởng. Nhiều người thường nghĩ giá dầu tăng thì chỉ đổ xăng đắt hơn một chút. Không, đó mới chỉ là lớp vỏ bên ngoài. Điều nguy hiểm nằm phía sau. Dầu là máu của nền kinh tế hiện đại. Máu đắt lên, toàn bộ cơ thể bắt đầu đau đớn. Chi phí vận tải tăng, giá nguyên liệu tăng, giá điện tăng, giá thực phẩm tăng, lạm phát tăng. Rồi từ từ sức mua suy giảm. Doanh nghiệp khó khăn, đầu tư chững lại, tăng trưởng chậm đi. Một phản ứng dây chuyền, như hàng nghìn quân domino đổ xuống cùng lúc. Và Việt Nam, nhiều người cho rằng Việt Nam ở rất xa Trung Đông, nhưng trong thời đại toàn cầu hóa, không có nơi nào thực sự ở xa. Một cú sốc năng lượng tại Vịnh Ba Tư có thể xuất hiện trên hóa đơn điện, trên giá cước vận tải, trên chi phí sản xuất, trên từng đơn hàng xuất khẩu. Đó mới là điều khiến các nhà hoạch định chính sách phải đau đầu. Bởi vì khi chi phí tăng quá nhanh, khả năng cạnh tranh bắt đầu bị bào mòn. Những doanh nghiệp vốn đã phải chạy đua từng % lợi nhuận sẽ chịu áp lực lớn hơn rất nhiều. Nhưng đó chưa phải điều đáng sợ nhất. Điều đáng sợ nhất là tâm lý. Trong mọi cuộc khủng hoảng, thị trường thường sợ hãi trước khi thiệt hại thực sự xuất hiện. Các nhà đầu tư ghét nhất sự bất ổn. Họ có thể chịu lãi thấp, họ có thể chịu tăng trưởng chậm, nhưng họ cực kỳ ghét việc không biết ngày mai sẽ ra sao. Và chính nỗi sợ đó có thể làm mọi thứ tồi tệ hơn. Một tin đồn, một vụ va chạm trên biển, một phát biểu cứng rắn, một cuộc diễn tập quân sự. Thị trường lập tức phản ứng, tiền lập tức dịch chuyển, rủi ro lập tức tăng lên. Đó là lý do tại sao đôi khi một câu nói còn mạnh hơn một quả tên lửa. Trong địa chính trị hiện đại, chiến tranh tâm lý thường đi trước chiến tranh thật. Và Iran hiểu rất rõ điều đó. Mỹ cũng hiểu rất rõ điều đó. Hai bên đang nhìn nhau như những võ sĩ trên võ đài. Không ai muốn tung cú đấm đầu tiên, nhưng cũng không ai muốn tỏ ra yếu thế. Đây chính là nghịch lý nguy hiểm nhất. Bởi vì khi cả hai củng cố chứng minh mình cứng rắn, nguy cơ va chạm vô tình lại tăng lên. Một bên tăng áp lực, bên kia đáp trả. Bên này leo thang, bên kia không thể lùi. Vòng xoáy cứ thế tiếp tục, cho tới khi xuất hiện một sự cố ngoài dự tính. Lịch sử đã nhiều lần chứng minh điều đó. Không ít cuộc khủng hoảng lớn bắt đầu từ những sự kiện mà ban đầu chẳng ai muốn, một tính toán sai, một tín hiệu hiểu nhầm, một quyết định nóng vội, và rồi cả khu vực bị kéo vào vòng xoáy. Nhưng có một nghịch lý khác, một nghịch lý còn đáng sợ hơn. Điều gì xảy ra nếu cả Mỹ lẫn Iran đều không muốn chiến tranh, nhưng cũng không thể đạt được thỏa thuận? Nếu không ai đủ mạnh để ép đối phương, nhưng cũng không ai đủ yếu để nhượng bộ. Nếu bàn cờ bị khóa cứng, nếu cuộc mặc cả kéo dài vô tận, nếu thế giới bị treo lơ lửng giữa hòa bình và khủng hoảng, thì khi đó, một kịch bản thứ ba sẽ xuất hiện. Một kịch bản không có tiếng súng, không có tuyên bố chiến thắng, không có hiệp định lịch sử, nhưng lại khiến thị trường toàn cầu mất ngủ nhiều năm. Một cuộc chiến tâm lý kéo dài, một trạng thái bất định thường trực, một ván cờ mà mọi người đều chờ nước đi tiếp theo, nhưng không ai biết nó sẽ đến từ đâu. Và chính trong kịch bản đó, Iran có thể đang sở hữu thứ vũ khí nguy hiểm nhất. Không phải tên lửa, không phải máy bay không người lái, mà là sự bất định. Thứ có thể khiến cả nền kinh tế thế giới phải trả giá mỗi ngày. Nếu quý vị nghĩ rằng chiến tranh là kịch bản đáng sợ nhất, thì có lẽ chưa hẳn. Bởi vì trong nhiều trường hợp, thị trường còn sợ một thứ khác hơn. Sợ sự mơ hồ, sợ trạng thái không biết điều gì sẽ xảy ra tiếp theo. Và đó chính là kịch bản thứ ba. Không có thỏa thuận, nhưng cũng không đổ vỡ hoàn toàn. Không có hòa bình rõ ràng, nhưng cũng chưa bước vào chiến tranh. Một trạng thái lơ lửng, một vùng xám địa chính trị, một cơn bão không đổ bộ, nhưng luôn hiện trên màn hình radar. Thoạt nhìn, nó có vẻ ít nguy hiểm hơn. Không có tên lửa bay, không có tàu chiến khai hỏa, không có những bản tin khẩn cấp xuất hiện liên tục.
Nhưng chính sự yên lặng đó lại có thể là thứ khiến thế giới trả giá lâu nhất. Bởi vì doanh nghiệp không sống bằng hy vọng, doanh nghiệp sống bằng kế hoạch. Một nhà máy muốn mở rộng sản xuất phải biết giá năng lượng trong 6 tháng tới. Một hãng vận tải muốn ký hợp đồng phải biết chi phí nhiên liệu trong 1 năm tới. Một quỹ đầu tư muốn giải ngân phải biết môi trường kinh doanh có ổn định hay không. Nhưng nếu mọi thứ đều mờ mịt, mọi quyết định đều bị trì hoãn, tiền không chảy, dự án không khởi động, đầu tư không tăng tốc, nền kinh tế bắt đầu vận hành trong trạng thái phòng thủ. Và đó chính là điều nguy hiểm. Không chết vì một cú đấm, mà kiệt sức vì áp lực kéo dài. Giống như một người phải thức trắng nhiều đêm liên tiếp, không gục ngay lập tức, nhưng sức lực cứ bị bào mòn từng ngày. Đó là cách chiến tranh tâm lý hoạt động. Và trong bàn cờ này, Iran đã cho thấy họ rất hiểu giá trị của sự bất định. Bởi vì chỉ cần thế giới lo sợ Hormuz có thể gặp rủi ro, thì ảnh hưởng kinh tế đã xuất hiện. Không cần phong tỏa hoàn toàn, không cần nổ súng, không cần tạo ra một cuộc chiến quy mô lớn. Chỉ cần duy trì cảm giác rằng mọi thứ đều có thể xảy ra. Đó là đòn bẩy mặc cả cực kỳ hiệu quả. Nghe có vẻ lạnh lùng, nhưng đó chính là bản chất của địa chính trị. Không vận hành bằng cảm xúc, không vận hành bằng đạo đức, không vận hành bằng những khẩu hiệu đẹp đẽ. Nó vận hành bằng lợi ích và bằng khả năng chịu tổn thất. Ai chịu đau tốt hơn, người đó có lợi thế hơn. Ai khiến đối phương phải trả giá nhiều hơn, người đó có tiếng nói lớn hơn. Đó là sự thật mà rất nhiều người không muốn thừa nhận. Khi nhìn vào bàn cờ Mỹ, Iran, nhiều người cố tìm kiếm bên đúng, bên sai. Nhưng những người chơi thực sự trên bàn cờ này lại đang tính một thứ khác. Chi phí, lợi ích, rủi ro, khả năng chịu đựng. Tất cả đều được đưa lên bàn cân rất lạnh, rất thực dụng, rất tàn nhẫn. Và ở giữa những phép tính đó là phần còn lại của thế giới. Trong đó có Việt Nam, một nền kinh tế đang tăng trưởng, một quốc gia phụ thuộc mạnh vào thương mại quốc tế, một nước hưởng lợi khi thế giới ổn định, nhưng cũng dễ bị ảnh hưởng khi các tuyến hàng hải, năng lượng và tài chính toàn cầu rung lắc. Đó là lý do vì sao câu chuyện Mỹ, Iran không phải chuyện ở đâu đó rất xa. Nó có thể xuất hiện trong giá xăng, trong chi phí logistics, trong đơn hàng xuất khẩu, trong tâm lý nhà đầu tư, trong tốc độ tăng trưởng của cả nền kinh tế. Và đây mới là điều đáng suy nghĩ. Trong suốt nhiều năm qua, thế giới liên tục chứng kiến những cú sốc lớn. Đại dịch, xung đột quân sự, khủng hoảng năng lượng, cạnh tranh công nghệ, chiến tranh thương mại. Mỗi sự kiện giống như một con sóng. Nhưng khi nhiều con sóng gặp nhau, chúng có thể tạo thành một cơn bão. Cuộc đàm phán Mỹ-Iran hôm nay có thể là một trong những điểm giao cắt đó. Một mắt xích nhỏ, nhưng nối với rất nhiều mắt xích khác. Năng lượng, tài chính, an ninh vận tải, thương mại. Và đó là lý do giới chiến lược theo dõi từng diễn biến nhỏ nhất. Bởi đôi khi, một quyết định trong căn phòng kín ở Trung Đông có thể làm thay đổi các phép tính kinh tế ở cách đó hàng nghìn km. Đến đây, có lẽ câu hỏi lớn nhất vẫn còn bỏ ngỏ. Nếu thỏa thuận được ký, thế giới có thêm một khoảng thời gian ổn định. Nếu đàm phán đổ vỡ, nguy cơ khủng hoảng năng lượng sẽ tăng mạnh. Nếu bất định kéo dài, toàn bộ nền kinh tế toàn cầu sẽ tiếp tục sống trong trạng thái căng thẳng. 3 con đường, 3 tương lai khác nhau. Nhưng chỉ có một điều gần như chắc chắn. Ván cờ này chưa kết thúc. Những nước đi quan trọng nhất có thể vẫn còn ở phía trước. Và có lẽ đó mới là điều khiến các thủ đô trên thế giới theo dõi từng ngày. Bởi sau tất cả, địa chính trị không phải câu chuyện của thiện và ác, mà là câu chuyện của quyền lực, của lợi ích, của những toan tính được che giấu sau các tuyên bố công khai. Và đôi khi, điều quyết định vận mệnh của hàng triệu người lại là một quyết định được đưa ra bởi rất ít người. Câu hỏi cuối cùng dành cho quý vị là, nếu quý vị là Tổng thống Mỹ và biết rằng một thỏa thuận có thể bị chỉ trích là nhượng bộ, nhưng từ chối ký lại có nguy cơ đẩy thế giới vào một cuộc khủng hoảng lớn hơn, quý vị sẽ đặt bút ký hay sẽ bước khỏi bàn đàm phán?